Sự biến đổi nào ẩn chứa đằng sau vẻ ngoài xinh đẹp của Triệu Lệ Dĩnh? Từ việc bị chế giễu vì phong cách đồng quê, cho đến việc gây ấn tượng với khán giả tại một bữa tối sang trọng, Triệu Lệ Dĩnh đã dùng sự tự chủ và kiên trì để phản kháng và trở thành nữ hoàng thời trang cao cấp. Cô gái mặt tròn ngọt ngào đã trở thành hiện thân của sự thanh lịch phương Đông, và đằng sau đó là sự tàn nhẫn và quyết tâm được mài giũa trong hơn một thập kỷ. Triệu Lệ Dĩnh biến hình từ cô gái nhà quê thành quý cô sang trọng chỉ trong vài giây. Ai nói rằng những cô gái có khuôn mặt tròn thì không thể thời trang? Bạn có biết không, Triệu Lệ Dĩnh 36 tuổi, cô gái vùng Đông Bắc nổi tiếng với hình ảnh ngây thơ ngọt ngào, thực sự đã diện một chiếc váy đen hở lưng tại bữa tối cao cấp của Givenchy, toát lên thần thái bùng nổ và khiến khán giả choáng ngợp. Đừng tin nếu bạn không nghe điều này, nhưng có rất nhiều ngôi sao thời trang đã đi khắp đất nước đến hiện trường, nhưng tất cả họ đều hoàn toàn bị choáng ngợp bởi khí chất giải trí trong nước của chúng tôi. Nhưng ai có thể ngờ rằng, vài năm trước, Triệu Lệ Dĩnh từng bị chế giễu là đại diện cho phong cách đồng quê, diện mạo thảm đỏ của cô năm nào cũng nằm trong danh sách bị phàn nàn. Cái gì? Cô ấy đã dùng loại thuốc tiên nào để có thể phản công dữ dội như vậy? Dư hôm nay hơi ngọt nhưng cũng khá đau lòng. Chúng ta hãy cùng suy nghĩ về sự trở lại của Triệu Lệ Dĩnh và trở thành nữ thần thời trang cao cấp. Ngành giải trí không thiếu người đẹp, nhưng rất ít người có thể biến việc bị chế giễu là quê mùa thành nhân vật xa xỉ cao cấp như Triệu Lệ Dĩnh. Năm 2016, Dior chính thức công bố cô là đại sứ thương hiệu của hãng. Cư dân mạng ngay lập tức bắt đầu chế giễu cô, và những lời phàn nàn thậm chí còn lớn hơn cả tiếng mọi người tranh giành bao lì xì trong dịp Tết Nguyên đán, sang trọng với khuôn mặt tròn. Thật là vô lý, vâng, họ chỉ thiếu việc treo biểu ngữ và hò hét trên sàn catwalk. Cảnh này có quen không? Ngành công nghiệp giải trí luôn tàn khốc và mọi thứ liên tục thay đổi. Bất cứ ai leo lên đỉnh cao lúc này có khả năng sẽ bị kéo xuống. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh không chấp nhận sự sắp đặt của số phận, từ vụ bê bối ăn mặc trên thảm đỏ đến việc tập luyện thể hình qua đêm, rèn luyện kỹ năng diễn xuất và nâng cao thẩm mỹ thời trang. Cô gái này đã liều mạng để tạo ra con đường tự lực truyền cảm hứng cho các ngôi sao nữ. Nhưng bạn có nghĩ cô ấy có thể dễ dàng lật đổ định kiến của những người qua đường đối với cô ấy không? Bạn muốn sao? Thậm chí còn có những bài kiểm tra khó hơn đang chờ bạn. Một vài năm trước, mọi người đều phàn nàn rằng cô là cô gái nhà quê, nhưng cô không tin điều đó. Sau khi kết hôn và sinh con vào năm 2019, chỉ trong vòng nửa năm, Triệu Lệ Dĩnh đã gầy đi và săn chắc hơn so với trước khi kết hôn. Hơn nữa, loại ý chí này nếu đặt lên chiếc cang lớn ở Đông Bắc Trung Quốc thì sẽ được ca ngợi là hổ nữ. Nhìn cô ấy kìa, tỷ lệ mỡ trong cơ thể cô ấy ít hơn 19%. Cô ấy gầy và khỏe mạnh, không bị chảy xệ. Ngay cả Trương Tử Di cũng phải giơ ngón tay cái lên khi nhìn thấy cô ấy. Cô không chỉ duy trì kỷ luật trong việc quản lý cơ thể mà hơn một thập kỷ hoạt động trong ngành giải trí cũng đã hoàn toàn thay đổi khí chất của cô. Từ nhân vật ngây thơ và ngọt ngào trong Miss Sunshine, đến nhân vật dễ thương và quyết đoán trong The Journey of Flower, đến nhân vật hung hăng trong Wind Blow in Pinellia, những thay đổi này không thể đạt được trong một sớm một chiều. Sau thử thách của thời gian, thứ còn lại không phải là khuôn mặt mà là sự tàn nhẫn và quyết tâm. Tất nhiên, chúng ta, những người bình thường, không chỉ quan sát sự thay đổi trên khuôn mặt của những ngôi sao lớn khi xem dưa lưới. Điều chúng tôi muốn nói đến nhất là sự nổi tiếng của cô ấy với công chúng. Cô gái này rất bướng bỉnh và chăm chỉ, hiếm khi có bất kỳ vụ bê bối hay trò nghịch ngợm nào. Mặc dù đã trở thành ngôi sao hàng đầu trong làng thời trang, cô vẫn thân thiện và trò chuyện về cuộc sống thường ngày. Cô ấy thực sự dám tranh luận với người hâm mộ trong phần bình luận trên Weibo và được mệnh danh là cô gái ngọt ngào quốc dân. Cô ấy có tinh khí của một cô gái đến từ vùng Đông Bắc Trung Quốc. Cô ấy không hành động như một quý cô cao quý, cũng không giả vờ lạnh lùng và khó đạt tới. Đây chính là ý nghĩa của cụm từ sang trọng cao cấp nhưng vẫn gần gũi. Điều quan trọng là cô ấy không bao giờ chạy theo sự chú ý và luôn chọn con đường phù hợp nhất với mình. Nói về gu thời trang, Triệu Lệ Dĩnh đã thay đổi phong cách chạy theo xu hướng trong 2 năm qua và nỗ lực rèn luyện kỹ năng ăn mặc bất cứ thứ gì thịnh hành. Trước đây là phong cách mới vào nghề của cô, nhưng giờ đây cô đã chọn phong cách Trung Hoa gọn gàng và sạch sẽ, trở thành hình mẫu để mọi người noi theo.
Không thể nào tất cả các bộ phim truyền hình trở lại trên thế giới đều có thể thành công hoàn toàn. Khi Dior chọn cô làm đại sứ, dư luận lập tức chia thành hai phe. Bạn có thể nói rằng sau này trông có vẻ hào nhoáng, nhưng bạn không biết rằng họ đang nỗ lực hơn để đăng bình luận phía sau hậu trường so với chúng ta khi đi làm. Đừng quên rằng những thương hiệu quốc gia này cạnh tranh chủ yếu dựa vào sự phù hợp về hình ảnh và khuôn mặt tròn trịa, dễ thương của Triệu Lệ Dĩnh từng được định nghĩa là không cao cấp và không mang tính quốc tế. Ngay cả các biên tập viên thời trang cũng viết trong bản thảo của mình rằng có một khoảng cách rất lớn giữa thời trang cao cấp và việc trở thành một cô gái xinh đẹp nhà bên. Một số chuyên gia thời trang bình chọn nữ diễn viên kém phù hợp nhất với phong cách thảm đỏ và Triệu Lệ Dĩnh thường lọt vào top 10. Cùng thời điểm đó, Lưu Thi Thi, người nổi tiếng với vẻ đẹp cao cấp, xuất hiện trong bộ váy dài như tiên nữ, hình ảnh, duyên dáng, thanh thoát của cô đã trở thành chủ đề nóng hổi. Dương Mịch cũng cố gắng hết sức để theo đuổi phong cách gợi cảm, nhưng bị cư dân mạng chế giễu vì vẻ ngoài của người nổi tiếng trên mạng tràn ngập màn hình. Thành thật mà nói, mặc dù các nữ diễn viên cùng độ tuổi có phong cách riêng, nhưng cư dân mạng thì không bao giờ ngừng gõ trên bàn phím của họ như câu nói Internet là vực thẳm và thời trang là cánh đồng Sura. Một sai lầm nhỏ có thể phá hỏng tất cả. Triệu Lệ Dĩnh đã gây ấn tượng tại buổi trình diễn thời trang Paris khi trở thành người phát ngôn toàn cầu đầu tiên của Givenchy về mỹ phẩm Trung Quốc. Đôi môi đỏ rực mang tính biểu tượng của cô đã thu hút 230 triệu lượt xem và truyền thông nước ngoài vô cùng kinh ngạc trước hiệu ứng Triệu. Từ việc gây tranh cãi vì mộc mạc đến sự công nhận quốc tế, cô đã chứng minh bằng sức mạnh của mình rằng vẻ đẹp không nên bị định nghĩa, giúp doanh số bán trước của thương hiệu tăng 470% tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương và hoàn thành quá trình chuyển đổi tuyệt đẹp từ một diễn viên thành biểu tượng văn hóa. Vào ngày 19 tháng 7 năm 2025, một sự kiện phát sóng trực tiếp có thể được gọi là lễ hội mùa xuân của ngành công nghiệp thời trang đã khiến toàn bộ mạng lưới bùng nổ. Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trên sàn diễn thời trang Paris với tư cách là người phát ngôn trang điểm toàn cầu đầu tiên của Givenchy tại Trung Quốc. Diện chiếc váy sao được thiết kế riêng và đôi môi đỏ rực đặc trưng, cô đã cho thế giới thấy khả năng biểu cảm thời trang của các diễn viên Trung Quốc. Chương trình phát sóng trực tiếp đã thu hút hơn 230 triệu người xem và số lượng bình luận tích cực đã lập kỷ lục mới trong lịch sử phát sóng trực tiếp xa xỉ. Ngay cả truyền thông nước ngoài cũng kinh ngạc trước sức ảnh hưởng đáng kinh ngạc của hiệu ứng Triệu. Những chi tiết phát sóng trực tiếp đêm đó đúng như sách giáo khoa. Triệu Lệ Dĩnh đã đích thân thực hiện 3 bộ trang điểm biến đổi tại buổi trình diễn ngoài trời với tháp Eiffel làm nền, từ hồng nút lì cho việc đi lại ban ngày đến kim cương đen mạ vàng cho những bữa tối, và cuối cùng là bộ trang phục kinh điển Red Velvet của Givenchy làm phần kết. Điều đáng kinh ngạc nhất là khi cô đang giải thích kỹ thuật trang điểm bằng tiếng Trung tại chỗ, giám đốc sáng tạo người Pháp đột nhiên quỳ xuống một chân để chỉnh lại gấu váy cho cô. Số lượt xem trên Douyin đã vượt quá 100 triệu trong 8 giờ. Người hâm mộ phát hiện ra cô đang đeo đôi khuyên tai bạc trên dái tai, được đoàn làm phim tặng khi quá trình quay phim Wind Blow in Half Summer hoàn thành. Chi tiết không quên ý định ban đầu này đã khơi dậy sự cộng hưởng về mặt cảm xúc. Dư luận đã có sự thay đổi đáng kể. Ngày xưa, Triệu Lệ Dĩnh vẫn vướng vào tranh cãi về trình độ học vấn thấp và nhà quê, nhưng hiện tại các blogger thời trang đang cạnh tranh nhau phân tích thẩm mỹ khuôn mặt cao cấp của cô. Kênh văn hóa nghệ thuật CCTV đã sản xuất riêng một bộ phim truyện để theo dõi quá trình cô tốt nghiệp trường trung học kỹ thuật cho đến khi trở thành người phát ngôn quốc tế. Những cư dân mạng từng theo dõi trào lưu và chỉ trích cô trong những năm qua hiện đang đăng ảnh chụp màn hình đơn hàng Givenchy lên trang chủ siêu hot này để bày tỏ sự chuộc lỗi của mình. Ngay cả stylist từng khẳng định mặt tròn không có khiếu thời trang, cũng lặng lẽ đổi trang cá nhân Weibo thành học giả nghiên cứu phong cách của Triệu Lệ Dĩnh. Ý nghĩa chiến lược đằng sau sự chứng thực này thậm chí còn thú vị hơn. Báo cáo tài chính của công ty mẹ của Givenchy là LVMH cho thấy doanh số bán trước tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương đã tăng vọt 470% sau thông báo chính thức của Triệu Lệ Dĩnh. Trong một cuộc phỏng vấn với Vogue, CEO của thương hiệu tiết lộ rằng họ chọn Triệu Lệ Dĩnh vì phẩm chất truyền cảm hứng của cô, từ bình dân đến ngôi sao hàng đầu, và khả năng tạo ra sự kết nối cảm xúc với thế hệ người tiêu dùng mới. Điều đáng chú ý là trong video thông báo chính thức, Triệu Lệ Dĩnh đã nói về vẻ đẹp không nên được định nghĩa bằng tiếng Anh trôi chảy,
được coi là một câu trả lời tao nhã cho nhãn hiệu mộc mạc trong những năm đầu của cô. Những tiếng nói phản đối vẫn chưa dừng lại. Đó chỉ là cách đóng gói của công ty thôi, làm mịn da và chỉnh sửa ảnh đều phụ thuộc vào hậu kỳ, giả vờ khí chất không mệt sao? Chỉ có những nghi ngờ này mới có thể khiến con người tỉnh táo, chỉ dựa vào quần áo và đồ trang điểm có thể kéo dài được một ngày, nhưng không thể kéo dài được 10 năm. Nhưng đó là vẻ ngoài ấn tượng, hay sự cải thiện về sức mạnh. Nếu 100 người nhìn thấy câu hỏi này, sẽ có 100 câu trả lời khác nhau. Bước ngoặt đã đến vào 2 năm trở lại đây. Nếu muốn nói Triệu Lệ Dĩnh đã lột xác, bạn phải có thông tin vào năm 2021. Cô đã mặc một chiếc váy cơ chua của George Hobeka tại đêm hội Weibo, kết hợp với vòng eo thon thả như tiên nữ và cổ thiên nga, khiến người hâm mộ của cô phải hét lên, nữ hoàng đã đến. Năm 2023, bộ váy Tony Wood được đặt may riêng tại Liên hoan phim Cannes đã tỏa sáng rực rỡ. Ngay cả các nhiếp ảnh gia người Pháp cũng không khỏi bấm máy điên cuồng, khen ngợi khí chất, thanh lịch phương Đông của cô. Nếu tính cả những lần xuất hiện trên thảm đỏ của cô trong 2 năm qua, có thể thấy ngày càng có nhiều trang phục cao cấp và được thiết kế riêng. Tất cả đều được gắn mác cao cấp và xu hướng thẩm mỹ quốc gia. Mỗi lần cô xuất hiện, giống như mở một chiếc hộp mù, và cư dân mạng tràn ngập màn hình với những bình luận không khen ngợi khuôn mặt của cô, mà khen ngợi khí chất bùng nổ và điểm thời trang dựa trên cốt lõi của cô. Làn sóng phản công này thật điên rồ. Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng không còn là bình hoa nữa mà đã trở thành nữ hoàng thời trang cao cấp. Điểm mấu chốt là cô gái họ Liêu của chúng ta đã nâng cao khí chất nhưng vẫn không mất đi sự yêu mến của khán giả. Dữ liệu năm 2024 cho thấy cô có hơn 90 triệu người hâm mộ trên Weibo và giá trị thương mại của cô nằm trong top 3 ngôi sao nữ. Trong mắt các nhà quảng cáo, cô ấy có cả 3 phẩm chất: nổi tiếng, gu thẩm mỹ cao cấp và sự công nhận của quốc gia, có thể dễ dàng hầm trong nồi và mọi người sẽ thích. Thương hiệu nhận xét rằng cô là người nổi tiếng nữ duy nhất có cả sự tinh tế và sự nổi tiếng trên toàn quốc, và tuyên bố này có thể được đặt ở bất cứ đâu như một vật trưng bày cúp. Chẳng trách người hâm mộ lại tự hào rằng Ing Bao của chúng ta là bà tổ của sự hợp thời ngay cả khi cô ấy cực kỳ mộc mạc. Nhưng đừng nghĩ rằng con đường phản công dễ dàng này sẽ luôn bằng phẳng. Bề ngoài thì mọi việc có vẻ ổn, nhưng thực ra lại tiềm ẩn nhiều nguy hiểm. Nguồn lực thời trang là một miếng bánh lớn, và tất cả 85 bông hoa cùng thời đều tranh giành chúng. Dương Mịch quyến rũ, Lưu Thi Thi phong cách lạnh lùng, còn Đường Yên thỉnh thoảng mặc đồ thời trang cao cấp. Nếu Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục đi theo con đường cũ, cô có thể sẽ bị những ngôi sao mới nổi vượt mặt. Ngược lại, cô ấy có cảm giác khủng hoảng và thường xuyên thử thách những phong cách mới, thậm chí buông bỏ bản thân cũng trở thành từ khóa tìm kiếm nóng. Nhưng cũng có vấn đề phát sinh. Một số cư dân mạng cho rằng gu thẩm mỹ của Ứng Bảo không còn trên mạng nữa. Một số người hâm mộ lâu năm lo ngại cô sẽ hy sinh cá tính của mình vì thời trang, và sự thanh lịch và quý phái của cô sẽ trở thành phong cách dập khuôn. Ngày nay, cư dân mạng rất sắc sảo. Ngay cả việc mặc đồ hot cơ chua cũng có thể được mô tả là mộc mạc. Bạn càng nổi tiếng, bạn càng sợ thất bại. Chỉ cần một chút bất cẩn cũng có thể dẫn đến việc bị tìm kiếm đen trên toàn bộ Internet chỉ trong vài phút. Đây là quy luật tàn khốc của ngành giải trí. Hôm nay bạn có thể là nữ hoàng về tính khí, nhưng ngày mai bạn có thể bị mắng vì cố gắng quá mức hoặc đánh mất chính mình. Chưa kể đến những điều khác, trong những năm gần đây đã có vô số vụ tai nạn thời trang xảy ra, và một thế hệ giao thông mới đã lần lượt xuất hiện. Làm thế nào để những hoa già có cơ hội xuất hiện tại các sàn diễn thời trang quốc tế hàng đầu trong tương lai? Ngay cả khi Triệu Lệ Dĩnh hiện có 90 triệu người hâm mộ, cô vẫn không thể cưỡng lại sự thay đổi trong thẩm mỹ thị trường. Mặc dù trần nhà cao nhưng bạn không thể đứng trên đó mãi được. Bạn phải siết chặt các ốc vít và tự quản lý bản thân theo thời gian. Câu nói cũ có nghĩa là 1 phút trên sân khấu, 10 năm làm việc chăm chỉ ngoài sân khấu. Thời trang cao cấp cuối cùng sẽ trở thành hiện thực và sức mạnh có thể duy trì sự tươi mới của nó. Đến lúc này, có thể một số người sẽ nói, này, chẳng phải đây là chiến thắng của agency, vốn và đội ngũ đóng gói sao? Chỉ cần có tiền, ai mà không thể trở thành đỉnh cao của thời trang chứ? Được thôi, để tôi trêu bạn nhé, nếu chỉ cần tiền là có thể mua được tính khí. Vậy tại sao những hoàng tử nhỏ có đường chân tóc cao vẫn phải lo lắng về việc không có vợ? Sự phản công của Triệu Lệ Dĩnh không phải là kết quả của việc chi nhiều tiền cho bao bì,
mà là kết quả của hơn 10 năm tự rèn luyện, tích lũy và kiên trì. Nếu cô ấy không thể, ngọt ngào mà không nồng nàn, thanh lịch mà không khoa trương, ai dám nói rằng cô ấy có thể duy trì được sự nổi tiếng trong ngành giải trí trong một thời gian dài. Nhưng ai có thể đảm bảo rằng tuyến đường này sẽ luôn được ưa chuộng? Có nhiều nữ diễn viên chỉ dựa vào sự nâng cấp tạm thời về tính khí, mà không có khả năng thực sự nào để duy trì, và họ sẽ mất đi sự nổi tiếng vào năm sau và bị lãng quên vào năm tiếp theo. Mọi người đều ca ngợi cô ấy là nữ thần xa xỉ, nhưng tôi khuyên bạn nên thận trọng. Điều đó vẫn phụ thuộc vào việc bước tiếp theo của cô ấy có ổn định hay không. Điều quan trọng là phải giữ nguyên tính cách của cô ấy. Vậy câu hỏi đặt ra là, cuộc phản công của cô gái nhà quê vào giới hạn thời trang của Triệu Lệ Dĩnh có phải là sự thay đổi thực sự về tính cách của cô, hay đó chỉ là kết quả của một hoạt động nhóm và một lối tắt mà cô đã thực hiện khi thỉnh thoảng bước vào đúng xu hướng thẩm mỹ? Liệu danh tiếng nữ hoàng thanh lịch của cô có tiếp tục phát triển hay cô sẽ sớm bị nhấn chìm trên bãi biển bởi lượng phương tiện giao thông mới? Bạn coi trọng ngoại hình, tính cách hay sự chăm chỉ làm việc hậu trường của một ngôi sao hơn? Hãy vào phần bình luận và bắt đầu bình luận liệu có thực sự dễ dàng để trở lại với phong cách mộc mạc không?